Xin chào cả nhà yêu nha. Cũng lâu quá rồi mình không có hát. Hôm nay mình xin hát giao lưu với cả nhà một bài cho vui. Chúc cả nhà luôn vui vẻ, hạnh phúc, phát tài. Hồi kiếp sống nhân sinh bao khổ đau ly biệt, do sân si tranh giành gây bao điều đắng cay triền miên. Trả dai dai trả luân hồi, nghiệp trần nào thứ tha một ai. Thâm tình tương tàn cũng gì hơn thua, mấy ai hiểu rằng đời ta như áng mây trôi, giống như cát bụi cuộc đời thì xa gì vật chất phù hoa. Anh em hiểu không thuận hòa, gia đình ấm no bình an. Giàu sang chưa chắc sống yên vui, tình toán bao điều hơn thua. Đêm nằm mộng vàng công an, nghĩa anh em bạn bè chia xa. Khổ thân ta gặp nhiều can quá, nghe tiếng chuông từ bi tâm sẽ luôn an nhàn. Cơn đức Phật Di Đà cầu an lành khắp nơi gần xa, xóa tan khổ đau muộn phiền, nghiệp tan dần chúng sanh bình an. Tâm thành con quỳ khấn nguyện chánh giác, pháp Phật nhiễm màu người khai sáng chốn nhân gian. Phóng ra ánh quang diệu quyền, đưa nhân loại thoát mê trầm luân. Chuyên tâm